Thế giới mới xin chào tất cả các bạn. Đại dịch Covid-19 như một cú đấm giáng mạnh vào nền kinh tế thế giới. Rất nhiều quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề. Bất động sản, hàng không, du lịch, dịch vụ ăn uống, một loạt ngành nghề trụ cột của nền kinh tế gần như tê liệt. Hàng nghìn doanh nghiệp phá sản, tỷ lệ thất nghiệp tăng cao chưa từng thấy trong nhiều năm trở lại đây. Để cứu lấy nền kinh tế Mỹ đang ốm yếu bởi dịch bệnh, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed lại tiếp tục làm công việc ưa thích của họ, giống như trong quá khứ mỗi khi nền kinh tế này gặp khó khăn, đó là giảm mạnh lãi suất về gần 0%, hạ tỷ lệ dự trữ bắt buộc về 0% và tung ra các gói nới lỏng định lượng mới với con số lên đến 2.600 tỷ, bằng 12% GDP của nước Mỹ. Hành động đó của Fed là phát trụng đầu tiên báo hiệu một đợt chạy đua in tiền của các ngân hàng trung ương các nước trên thế giới, đánh dấu một thời kỳ siêu lạm phát toàn cầu chuẩn bị xảy ra. Hiện tại tuy vẫn còn quá sớm để có thể đánh giá hết các tác động của đợt lạm phát này lên nền kinh tế và cuộc sống của người dân. Tuy nhiên có một điều chắc chắn là lạm phát sẽ tăng cao. Vấn đề con số lạm phát là bao nhiêu thì còn tùy thuộc vào mức độ in tiền và điều chỉnh lãi suất của chính phủ các nước. Dừng lại một chút cho những ai chưa hiểu lạm phát là gì, nguyên nhân tại sao mỗi khi chính phủ in tiền thì lạm phát sẽ tăng lên, thì hãy xem lại video này của mình ở góc phải màn hình nhé. Quay lại với câu chuyện, hiện tại kịch bản khôi phục kinh tế sau đại dịch của chính phủ các quốc gia đều là sống chung với dịch bệnh và sẽ coi đại dịch Corona như một loại dịch cúm thông thường. Việt Nam chúng ta cũng đang thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội. Chính phủ cũng đã và đang tung ra các gói kích cầu kinh tế. Đây là việc làm cần thiết trong bối cảnh hiện tại. Tuy vậy, việc làm này cũng tạo ra mối lo rất lớn về lạm phát. Quay ngược thời gian một chút về quá khứ, vào năm 2008, khi mà Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tung ra các gói QE cứu trợ kinh tế Mỹ vì suy thoái kinh tế, thì lúc đó chính phủ các nước, trong đó có Việt Nam, cũng đã có hành động tương tự khá giống với thời điểm hiện tại. Ở thời điểm đó, lạm phát của nước ta đã tăng phi mã, đạt ngưỡng 23% một năm. Có nghĩa là với con số này, nếu chúng ta giữ tiền trong người thì sau khoảng 5 năm, toàn bộ số tiền tiết kiệm của chúng ta sẽ bị xóa sổ. Trong những năm gần đây, trước khi xuất hiện đại dịch, lạm phát tại nước ta rất ổn định, dao động từ 3 đến 4% một năm. Đấy là mức lạm phát rất hợp lý cho phát triển kinh tế. Tuy nhiên, câu chuyện sẽ hoàn toàn khác trong bối cảnh hiện tại khi mà chính phủ đang phải đối mặt với một nền kinh tế kiệt quệ vì dịch bệnh. Hơn nữa, trước sức ép của gói QE kích cầu của Fed lên tới 2.600 tỷ USD thì chính phủ nước ta có không muốn in tiền và hạ lãi suất cũng không được. Đó là lý do vì sao lạm phát thời gian sắp tới chắc chắn sẽ tăng lên như một điều tất yếu. Vấn đề là lạm phát cao hay là thấp mà thôi. Có một câu hỏi ở đây là liệu rằng với tình hình hiện tại thì lạm phát ở nước ta có lên đâu đó 20% giống với thời kỳ 2007, 2008 hay là không? Theo quan điểm của cá nhân mình thì xác suất xảy ra điều này không cao. Tuy nhiên vẫn phải dự phòng cho tình huống xấu này. Lý do mình đưa ra là vì sau hai cuộc lạm phát ngưỡng 23% vào 2008 và 17% vào 2011 thì ít nhiều chính phủ và ngân hàng nhà nước Việt Nam cũng đã có những bài học kinh nghiệm để nhận diện và đối phó với lạm phát. Tuy vậy, với tư cách là một nhà đầu tư cá nhân, chúng ta phải dự phòng cho những tình huống xấu nhất, không để lạm phát bao mòn đi những đồng tiền tiết kiệm của mình. Vậy tại sao ở thời điểm này, khi mà lạm phát có xu hướng tăng cao và lãi suất được giữ ở mức thấp, thì việc gửi tiền tại ngân hàng không phải là lời khuyên của tôi dành cho bạn? Để trả lời cho câu hỏi này, tôi sẽ giải thích cho các bạn như sau. Bản chất của vấn đề là khi chúng ta gửi ngân hàng hay là cầm tiền đi đầu tư một cách nào đó thì lãi suất thực tế nhận được tính bằng cách lấy lãi suất danh nghĩa trừ đi lạm phát. Hiện tại lãi suất tiền gửi ngân hàng là 5 đến 6% một năm, lạm phát là dao động từ 3,5 đến 4%. Như vậy thì lãi suất thực tế bạn nhận được là 1 đến 2% trên một năm. Cũng tương tự như vậy, khi chúng ta đầu tư một cách nào đó thì lãi suất thực tế bạn nhận được là con số sau khi đã trừ đi mức lạm phát. Nếu việc gửi tiền ở ngân hàng hay đầu tư mà lãi suất thực ấm
tức là lợi nhuận từ việc đầu tư của bạn thấp hơn mức lạm phát. Đồng nghĩa với việc hoạt động đầu tư của bạn không hiệu quả, mặc dù trông có vẻ bạn vẫn đang có lãi. Nếu tình trạng lãi suất thực ấm kéo dài trong một thời gian đủ dài thì bạn sẽ thấy túi tiền của bạn bị bao bon nhanh chóng. Điều đó giải thích vì sao tỷ lệ lạm phát quan trọng không chỉ với nền kinh tế một quốc gia mà ngay với cả túi tiền của tất cả mọi người. Như vậy, tại thời điểm này, khi mà mức lạm phát có xu hướng gia tăng thì rất dễ xảy ra tình trạng lãi suất thực ấm khi gửi tiền vào ngân hàng. Do đó, lời khuyên của mình dành cho bạn là phải rút tiền từ ngân hàng để đi đầu tư các kênh khác. Nhưng vấn đề ở đây là nên đầu tư vào kênh gì là phù hợp: vàng, chứng khoán hay là bất động sản? Trước khi trả lời câu hỏi này, hãy để mình chỉ ra sự tăng trưởng lợi nhuận trung bình của các kênh này tính trong vòng vài thập niên trở lại đấy trên biểu đồ dưới đây. Ở biểu đồ này, đường màu xanh là chỉ số công nghiệp Dow Jones Mỹ, màu đỏ là chỉ số S&P 500 và màu xám là chỉ số tăng trưởng của bạc và màu vàng là của vàng. Thì như những gì bạn đã nhìn thấy trên biểu đồ, trong khoảng 30 năm qua, mức tăng trung bình của thị trường chứng khoán Mỹ so với 30 năm trước là một con số khá ấn tượng, 1000%. Trong khi đó, con số này của bạc là 500% và của vàng là 350%. Như vậy là trong khoảng 3 thập kỷ qua, so với vàng và bạc thì thị trường chứng khoán Mỹ đã cho mức sinh lời cao hơn nhiều. Điều này lý giải vì sao tại Mỹ có khoảng 90% dân số đầu tư chứng khoán, trong khi đó con số này tại Việt Nam chỉ đâu đó 5%. Với một đất nước đang phát triển như Việt Nam, cộng với gặp lúc chính phủ đang chủ trương bơm tiền mạnh vào nền kinh tế, thì có thể nói rằng chứng khoán sẽ là một kênh mang lại cơ hội lớn cho mọi người gia tăng tài sản mà sau một vài thập niên tới khó có thể đạt được. Thị trường chứng khoán Việt Nam kể từ lúc khai sinh vào năm 2000 cho đến nay đã được 21 năm và mức tăng từ đó tới nay là một con số khá ấn tượng, 1400%. Xét về tầm nhìn trung và dài hạn, mình đánh giá thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ vẫn tăng trưởng tốt, và với đà tăng hiện tại thì thị trường chứng khoán sẽ đạt đỉnh vào khoảng 2.500 điểm ở đâu đó năm 2023. Các bạn đang xem kênh Thế Giới Mới, xin hãy nhấn like, share và subscribe để ủng hộ cho mình nhé. Đối với thị trường bất động sản, kể từ lúc bất động sản Việt Nam chạm đáy và cuộc khủng hoảng kinh tế 2008, bất động sản nước ta đã có hai nhịp tăng khá mạnh vào 2012 đến 2013 và 2017 đến 2018. Sau đó vào năm 2019 thì thị trường bất động sản bước vào giai đoạn điều chỉnh tích lũy và lại gặp lúc đại dịch nên nhiều phân khúc hiện tại đang trong trạng thái trầm lặng. Tuy nhiên, tôi thấy rằng sắp tới khi mà nền kinh tế đang từng bước mở cửa trở lại, đại dịch được kiểm soát thì cũng chính là thời điểm vàng cho bất động sản có một nhịp tăng mới. Cá nhân mình đánh giá đấy cũng là thời cơ vàng để các nhà đầu tư có thể gia tăng tài sản của mình trên thị trường này. Tuy nhiên, có một điều lưu ý là song song với cơ hội thì luôn tồn tại những rủi ro, dù đó là thị trường chứng khoán hay là bất động sản. Hiện tại có không ít bất động sản đang trong trạng thái bị thổi giá quá cao so với giá trị thật của nó, và công việc của mọi người trong cương vị là một nhà đầu tư là biết lựa chọn, phân khúc và tìm ra những bất động sản có giá cả hợp lý. Điều đó giải thích tại sao để đạt được thành công trong công việc đầu tư của mình thì việc đầu tư thời gian và tiền bạc cho bản thân lại trở nên vô cùng quan trọng và cấp thiết. Vàng và bạc là hai tài sản trú ẩn an toàn lúc nền kinh tế gặp khó. Do đó, vàng bạc sẽ thích hợp để đầu tư vào thời điểm lạm phát bắt đầu tăng cao và nền kinh tế chuẩn bị kết thúc chu kỳ phát triển của nó trong vài năm tới. Trên đây là những chia sẻ chân tình của mình về việc chọn kênh đầu tư trong bối cảnh của nền kinh tế Việt Nam hiện tại. Hy vọng những chia sẻ này sẽ giúp cho các nhà đầu tư chọn được kênh phù hợp và có lợi nhuận tốt cho tài khoản đầu tư của mình. Nếu mọi người muốn hiểu rõ hơn về các kênh này cũng như có những câu hỏi nào muốn mình giải đáp
thì hãy comment bên dưới video, mình sẽ trả lời. Hoặc có thể liên hệ với mình qua địa chỉ ở dưới phần mô tả. Các bạn đang xem kênh Thế Giới Mới, nếu thấy video này đã mang lại giá trị gì đó cho các bạn, xin hãy like, share và subscribe để ủng hộ cho mình nhé. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.